Châu cảm thấy là rất quan trọng với Châu, đó là học bằng cảm xúc và tưởng tượng. Khi mà các bạn nghe là cảm xúc với tưởng tượng thì các bạn có thể cảm thấy rằng cái phương pháp này sao nó mông lung quá và nó có khoa học hay không, nhưng mà thực tế là khoa học đã chứng minh. Nếu các bạn xem cái chương trình mà Siêu trí tuệ Việt Nam, các bạn cũng thấy là những cái bạn mà nhớ rất là giỏi đó thì họ có cái cách học rất là đặc biệt, đó là họ mã hóa những cái điều mà họ cần nhớ bằng những cái hình ảnh, rồi có khi là cảm xúc nữa. Thì Châu thì không phải là siêu trí tuệ đến như vậy đâu, nhưng mà Châu nhận ra là trong cái quá trình mà từ nhỏ đến lớn của mình, thật ra là mình cũng có áp dụng cái cách gọi là học bằng cảm xúc và tưởng tượng đó. Về cái việc học bằng cảm xúc và tưởng tượng của Châu, đó là một cái kỷ niệm hồi năm lớp 12 các bạn. Đó là cũng là cái giờ văn. Thì cái lần hôm đó là mình bị kêu lên bảng trả bài. Thì cái khó khăn ở đây đó chính là cái ngày hôm trước hôm đó, có lẽ do mình mệt quá, mình học nhiều quá, mình không có thời gian học bài. Cái điều này rất là hiếm khi xảy ra đối với Châu. Bởi vì cơ bản thì từ trước đến nay, tức là 12 năm liền mình là học sinh giỏi xuất sắc, thì mình hiếm khi nào có cái chuyện gọi là không học bài trước khi đến lớp lắm. Nhưng mà cái đó là cái lần thật sự đặc biệt. Đó là cái lần mà sắp đến cái mùa thi tốt nghiệp rồi. Mà các bạn thì biết là sắp mà thi tốt nghiệp, khi tốt nghiệp phổ thông trung học đó các bạn, bao nhiêu thứ để học. Và học sinh cái thời điểm đó rất là mệt mỏi, rất là nhiều thứ dồn dập trong đầu, đủ thứ các môn hết. Mà nó đang hoang mang là chưa biết cái môn nào thi, môn nào không để mà tập trung hết. Đó là cái giai đoạn như vậy. Cho nên cái hôm đó là cái buổi tối trước cái ngày hôm đó là Châu không có thời gian học bài cái môn văn đó. Bởi vì hình như là do mình mệt hay là do mình bận quá. Thì sáng ngày hôm đó, trước khi mà vào lớp thì thường là có cái giờ xếp hàng vào lớp, là đứng ở hành lang trước khoảng 5 phút rồi mới bắt đầu chuẩn bị vào lớp. Thì Châu quyết định là Châu phải học làm sao để Châu nhớ được cái bài văn đó. Lỡ mình bị kêu lên bảng trả bài thì sao? Bây giờ mình chỉ còn có 5 phút thôi, phải làm sao nhớ được cái bài đó. Cái bài đó Châu nhớ mang máng, đó là Châu không nhớ rõ cụ thể nó là cái bài văn gì, nhưng Châu nhớ đó là cái bài tóm tắt về tác giả, tiểu sử của tác giả và nội dung của tác phẩm. Châu không nhớ cụ thể là tác phẩm gì. Thì và Châu nhớ cái bài đó là dài 1 trang rưỡi. Thì trong vòng khoảng 5 phút mình phải làm sao nhớ được 1 trang rưỡi giấy đó, mà trong cái môi trường là bạn bè đang đứng xếp hàng hai bên, nó cứ ồn ào chứ không thể tập trung được. Nhưng mà Châu lo lắm, tại vì lúc đó Châu cảm giác là có thể hôm nay mình sẽ bị kêu lên bảng trả bài, cho nên Châu phải cố gắng làm sao để mà nhớ được cái bài đó. Thường thì các bạn biết đó, thầy cô hay gọi lên bảng trả bài theo một cái thứ tự nó có hơi lạ chút là chỗ này. Tức là bạn nào học giỏi thì là mấy thầy cô hay chừa lại phía sau lắm, mà hay kêu mấy bạn mà không học bài hay lên trước để trả bài, đúng không ạ? Để răn đe các bạn. Cho nên là cái ngày hôm đó là gần kỳ thi tốt nghiệp, tức là gần cuối học kỳ 2 rồi. Và Châu nghĩ là các bạn hầu như đã lên trả bài hết rồi, mình thì chưa. Nên Châu nghi lắm, Châu nghi là cái bữa hôm đó có thể mình sẽ bị dính lắm. Cho nên Châu càng áp lực hơn. Cái điều hôm đó mà Châu làm ở hành lang đó là Châu bắt đầu tập trung cao độ. Châu quên hết cái chuyện là bạn bè đang đứng xung quanh mình nói chuyện, hỏi tới hỏi lui này nọ. Và Châu mở cái trang sách đó ra, cái trang tập viết đó ra. Châu đọc hết một lượt từ đầu đến đuôi 1 trang rưỡi. Châu nhớ những ý chính. Và bắt đầu Châu tưởng tượng. Châu nhắm mắt lại. Châu tưởng tượng cái trang giấy đó đang hiện ra trên đầu mình. Nó đang hiện ra trong đầu của mình. Tức là cái câu 1 nó viết về cái ý này, câu 2 viết về ý này, câu 3 viết về ý này. Tức là mình mường tượng luôn một cái trang giấy khi mà mình nhắm mắt lại các bạn. Thì bằng cái cách đó, tức là giống như Châu chụp lại một cái bản photo của cái trang đó vậy đó. Thì khi mà Châu lên bảng trả bài, đúng ngay chốc như là mình dự đoán. Tức là ngày hôm đó cô giáo kêu mình lên trả bài. Khi mà cô gọi mình lên trả bài thì cái điều đầu tiên lúc đó là mình phải giữ hết sức bình tĩnh để mình lấy cái bản sao ở trong đầu mình ra. Thì khi mình lên trả bài, bắt đầu Châu quên hết xung quanh. Châu không có nhìn về bạn bè ở dưới hết để không bị phân tâm. Châu quên cả cô giáo đang đứng phía sau luôn. Và Châu nhắm mắt lại. Và Châu moi lại cái bản photocopy mình vừa mới chụp cách đây khoảng 5 phút. Thì
vì mình đã chụp lại cái điều đó ở trong đầu mình nhớ rõ, ok, cái ý đầu tiên mình viết như thế này nè, ý thứ hai mình viết như thế này nè. Châu dựa vào đó, Châu nhớ những cái ý mình viết, Châu dựa vào đó bắt đầu Châu phân ra thêm. Nhưng mà mình dựa vào cái sườn, cái ý chính mà mình đã chụp lại trong não đó các bạn. Và cuối cùng, khi mình đang còn thẫn thờ, mình cảm giác là mình đọc hết 1,5 trang rồi, mình đang thẫn thờ, thì lúc đó cô giáo nói 10 điểm. Lúc đó mình hơi bất ngờ luôn. Chính mình cũng bất ngờ luôn. Mình không ngờ là mình vừa mới trả bài thành công. Và mình cầm cuốn tập đi về. Lúc đó cả lớp sững lặng hết. Nhưng mà Châu nghĩ rằng lúc đó là các bạn ấy cho rằng cái điều đó là hiển nhiên. Bởi vì vốn mình là một học sinh giỏi ở trong lớp, luôn đứng nhất lớp, nên các bạn không bao giờ nghĩ rằng là mình không có học bài. Mà các bạn không hề biết rằng cái buổi đó là tối hôm đó Châu không hề học bài trước đó. Và Châu chỉ bắt đầu học bài 5 phút trước đó thôi. Các bạn không biết điều đó. Cho nên cái buổi hôm đó đối với Châu nó ấn tượng lắm các bạn. Bởi vì mình không có học bài mà mình được 10 điểm. Nó không giống như bao nhiêu cái, nó không giống, đó không phải là cái lần đầu tiên mình được 10 điểm. Nhưng mà cái con điểm 10 đó nó không giống như những cái điểm 10 khác mà trước giờ mình có. Cho nên là Châu rất là nhớ. Và Châu hiểu rằng cái việc mà mình học trước đó, cái việc mà mình tập trung cao độ để mình chụp lại cái bản sao của cái nội dung mình cần nhớ trong não. Một phương pháp thứ ba mà Châu nghĩ rằng rất hữu hiệu đối với Châu, đó là học sâu, tự đưa ra giả thiết và đi tìm câu trả lời. Thì cái phương pháp này Châu ví dụ như khi mà Châu làm mỹ phẩm, làm nghiên cứu mỹ phẩm. Châu là người nghiên cứu và phát minh mỹ phẩm tại Nhật và Mỹ. Thì khi mình làm một cái công thức mỹ phẩm nào đó, ví dụ như mình nghĩ là chất A cộng chất B thì nó sẽ ra cái tính năng này, ra cái loại mỹ phẩm với tính năng này. Nhưng mà thực chất thì có thể ra một cái tính năng khác. Lúc đó bắt đầu mình phải đặt cái câu hỏi cho chính mình. Tại sao A cộng B không ra cái tính năng như mình nghĩ, tính năng số 1 mà lại ra tính năng số 2? Mình đặt câu hỏi, mình dựa trên những kinh nghiệm của mình. Và mình thiết lập ra một cái công thức ở trong đầu mình là ok, nếu A cộng B mà trong cái điều kiện C và D thì nó sẽ ra cái tính năng số 2. Và mình nhớ cái điều đó, mình bắt đầu mình kiểm định cái điều đó trong những cái thực hành, những cái thí nghiệm khác. Rồi mình kiểm định qua sách báo, mình có thể hỏi những cái người mà có kinh nghiệm hơn. Để dần dần mình đúc kết lại rằng cái giả thiết của mình là đúng. Tức là A cộng B dưới cái điều kiện C và D nó sẽ ra cái tính năng số 2. Và khi mình đã ra được cái kết luận như vậy rồi thì lúc đó mình đã biến nó thành kiến thức của mình rồi. Và mình nhớ rất là lâu. Cái chuyện mà đọc, học sâu rồi tự đưa ra giả thiết, tự tìm câu trả lời này nó cũng có thể áp dụng được cho cái việc mà các bạn học ở những cái bậc phổ thông, hay là cái việc bạn đọc sách nữa, chứ không chỉ trong cái công việc đâu. Ví dụ như là khi các bạn đọc một quyển sách chẳng hạn, cái người tác giả đó viết những cái điều mà các bạn không hiểu thì bạn chỉ đọc lướt qua thôi thì rõ ràng là nó giống như là nước đổ đầu vịt vậy, bạn sẽ không thể nào nhớ được nó đâu. Các bạn phải ngồi suy ngẫm tại sao tác giả viết như thế này thì nó lại thành như thế này, nó lại ra cái kết quả như thế này. Cái động tác mà mình suy ngẫm để mà mình phân tích, mình đưa ra cái giả thuyết, vì nó như thế này nên nó như thế này, cái điều đó nó giúp cho bộ não của mình nó lặp đi lặp lại cái cử động, gọi là nhớ cái vấn đề đó. Do đó mà chúng ta sẽ nhớ lâu hơn. Và khi chúng ta biết chắc rằng cái vấn đề chúng ta đang nhớ là đúng nữa thì chúng ta không bao giờ quên được nó. Và bí quyết thứ tư cũng là bí quyết quan trọng nhất của Châu từ trước đến nay, đó là tự tạo cẩm nang. Cái gọi là tự tạo cẩm nang ở đây có nghĩa là sao các bạn? Cẩm nang tức là một cái gì đó nó tóm tắt lại, đúng không ạ? Cái gì đó mình ghi chú một cách ngắn gọn lại để cho mình có thể nhớ lâu và mình có thể vận dụng nhanh. Thì cái chuyện mà tạo cẩm nang ở đây nó không phải là một cái gì nó mang tính gọi là chuyên môn hay quá mất thời gian, mà nó chỉ đơn giản là những cái ghi chép mà bạn không cần cho ai hiểu hết, một mình bạn hiểu cũng được, miễn sao khi bạn nhìn vào nó bạn hiểu bạn viết cái gì, cái đó là điều tốt nhất. Và Châu luôn luôn tạo cẩm nang cho mình trong suốt những năm học, mà cho đến hết bậc phổ thông trung học đến hết đại học, Châu vẫn luôn áp dụng cái phương pháp tạo cẩm nang đó cho mình.
cái bằng chứng của cái việc mà tạo cẩm nang mà đã khiến cho Châu có được những cái thành công nhất định đó là Châu rất là nhớ, đó là nhờ cái cẩm nang mà mình tạo đó mà Châu đã đỗ thủ khoa tú tài đó các bạn. Và cũng nhờ cái cẩm nang mình tạo đó mà Châu mới thi đỗ nổi vào 5 trường đại học quốc gia ở Nhật Bản. Bởi vì những cái kiến thức học đó các bạn, nó nhiều kinh khủng. Các bạn nghĩ xem, các bạn đi thi phổ thông trung học, thi tú tài ở Việt Nam, các bạn đã thấy nó rất là nhiều bài vở để học rồi. Lần này khi mình thi vô đại học, người ta lại hỏi lại những cái kiến thức đó mà của suốt 3 năm. Rồi khi mà Châu qua Nhật, khi mà Châu thi đại học ở Nhật, thì người ta cũng hỏi lại những kiến thức mà mình đã học từ hồi cấp 3. Tức là cũng vòng vòng toán lý hóa này nọ, gọi là vòng vòng thôi, nhưng mà các bạn biết những kiến thức đó nó nhiều kinh khủng đến như thế nào. Làm sao mà mình nhớ hết được, đúng không ạ? Thì không phải là ở ngoài hiệu sách thì họ không bán những cái cuốn tóm tắt đâu, họ bán rất là nhiều những cái cuốn tóm tắt và cẩm nang, Châu biết cái điều đó. Nhưng mà Châu không sử dụng những cái cuốn tóm tắt và cẩm nang đó, bởi vì đó là tóm tắt của người khác viết, không phải của mình. Nếu mà người khác viết rồi mình học thì tức là mình đang ép mình theo cái khuôn của họ. Và đó không phải là cách mà não mình nhớ. Cách mà não mình nhớ đó là mình nhớ những cái gì mình làm, những cái gì là của mình. Cho nên nếu mà Châu biến những kiến thức đó thành kiến thức của mình thì chắc chắn là mình sẽ nhớ. Do đó mà mỗi khi học toán, lý hay hóa, những cái môn mà ai cũng cảm thấy là kinh khủng, nhất là ngày xưa Châu là dân xuất thân là chuyên văn nữa, thì để nhớ được những cái môn đó, mỗi lần mà học xong Châu tóm tắt lại hết những cái công thức, tóm tắt lại những cái ý chính, đầy đủ lại hết một cách rất là đơn giản, ngắn gọn. Và các bạn tưởng tượng đi, những cái kiến thức mà các bạn học trong 3 năm đó thường người ta tổng hợp gọi là tóm tắt đi thì cũng thành một quyển sách nho nhỏ, đúng không ạ? Lúc đó Châu tóm tắt thành có mấy tờ giấy A4 rồi các bạn, có mấy tờ rồi các bạn. Và Châu tóm tắt đơn giản, nó ngắn gọn đến nỗi mà Châu có đứa bạn nó học thi và mình muốn giúp cho nó để nó đạt được điểm cao, thì mình bảo là bây giờ tao học cái này nè, thì mày cứ theo cái này mà mày học đi, thể nào mày cũng được điểm cao. Nhưng mình đưa cho nó không hiểu, nó không hiểu mình viết cái gì hết trong cái cuốn cẩm nang đó. Đúng là chỉ còn mình hiểu được thôi các bạn. Nhưng mà cái cuốn cẩm nang đó nó giúp Châu điều gì? Tức là khi mà Châu muốn ôn tập lại cái vấn đề nào đó, khi Châu đi thi, khi Châu làm kiểm tra, hoặc là khi thậm chí sau khi Châu qua Nhật, Châu vẫn mang cái cuốn cẩm nang đó theo, là bởi vì Châu muốn ôn lại cái vấn đề đó. Châu chỉ cần mở cuốn cẩm nang nó ra và Châu mở ngay đúng cái chỗ đó, Châu nhớ rõ cái chỗ đó Châu viết ở trang nào luôn, bởi vì đó là cái của mình viết mà. Mình mở ngay đúng chỗ đó ra, cái công thức nó nằm ngay chỉnh in ở đó, thế là mình phải nhớ nó thôi. Rồi chẳng hạn khi muốn giải quyết cái vấn đề này về hóa hay là về lý chẳng hạn, thì lúc đó là thay vì phải lục trong sách, làm gì nhớ được. Mà sách thì các bạn biết rồi, sách phải ghi rất là chi tiết và rất là dài, bạn lục lại kiến thức rất là mất thời gian. Cho nên là Châu chỉ cần mở cái cuốn cẩm nang đó rồi. Châu chúc các bạn tìm được bí quyết tuyệt vời cho riêng các bạn. Và hôm nay chúng ta sẽ chia tay nhau ở đây. Các bạn đừng quên nhấn nút subscribe để theo dõi không sót một video nào của Châu nhé. Và Châu dự định là sẽ có những cái giveaway rất là dễ thương dành cho tất cả các bạn. Mỗi khi mà chúng ta đạt lên cái nấc subscriber chẵn, ví dụ như 200, 300, 400, 500, các bạn hãy cùng Châu phấn đấu nha. Chúc các bạn một ngày vui tươi, khỏe mạnh. Bye.